Hi chào bạn đến với channel của mình là Heo Buôn bên đây, và hôm nay mình sẽ review chiếc bàn phím Livent Keyboard K550 và có 87 phím nha các bạn. Ok, thì cái này là không có numpad nha các bạn, không có phần numpad, nhưng mà numpad mình không có cần nha, nên là mình sẽ mua cái loại không có numpad. Và cái bàn phím này á thì chủ shop bán cái bàn phím này nè, người ta nói á, là cái bàn phím này giá ban đầu của nó tới 579k, và giá giảm của con bàn phím này á bây giờ còn có 400k thôi, nó khá là rẻ luôn nha các bạn. Ok, thì chủ shop nói là cái bàn phím này được xuất xứ tại Trung Quốc đó, cái đó là tất nhiên rồi, và sản xuất năm 2019. Và thì theo mình thấy á, thì bắt đầu từ năm 2020, tháng 5 năm 2020 á, thì cái thị trường của bàn phím cơ á, thì nó mới cái giá của nó thì nó mới giảm xuống nha các bạn, nó mới giá rẻ từ từ. Vì tới năm 2020 á, là đã có rất nhiều người mua rồi, nên là những cái bàn phím cơ đầu kia nó sẽ giảm giá xuống nha các bạn. Thì tới hiện tại bây giờ á, thì bàn phím cơ nó cực kỳ rẻ luôn rồi, các bạn chỉ cần bỏ ra hơn 400k là đã có được một cái bàn phím cơ siêu ngon luôn rồi nha các bạn. Ok, thì cái con bàn phím này là nó đặc biệt ở chỗ á, là nó có luôn cái lỗ để thoát nước luôn nha các bạn. Đây, cái lỗ để thoát nước luôn, khá là xịn. Và con này là dùng Blue Squid nha các bạn, phím cơ Blue Squid, và có 16 triệu màu. Đấy, nó khá là xịn. Ok, thì bây giờ mình sẽ mở hộp ra cho các bạn xem nhé. Ok, thì mình đã mở hộp ra rồi nha các bạn. Đấy, thì khi mà các bạn mở hộp ra thì các bạn sẽ thấy đầu tiên là bọc mút xốp ở trên đây, và ở dưới là tất nhiên là các bàn phím rồi. Đấy, và các bạn chỉ cần nhấc nó lên và lấy nó lên thôi. Ok, thì các bạn nhớ mở cái này lên luôn nha các bạn. Mở lên cho mình, sau đó các bạn rút ra thôi. Đấy. Ok. Ok, thì mình đã mở ra nha các bạn, và mình sẽ lấy bàn phím lên. Đấy. Thì sau khi các bạn lấy bàn phím lên á, thì ở dưới đây nó sẽ có một cái tờ giấy, có 2 tờ giấy hướng dẫn sử dụng nha các bạn. Ok, thì cái ở trên cùng á là cái đơn của mình mua bàn phím nha các bạn, đơn mua đấy. Ok, mình sẽ bỏ qua bên bàn, và tiếp tục là một tờ giấy hướng dẫn sử dụng khá là sơ sài luôn nha các bạn. Đây, nhưng mà nó có hướng dẫn này các bạn. Nếu như mà mình muốn mở led á thì mình chỉ cần nhấn Fn, phím Fn và NS thôi là nó sẽ hiện led lên nha các bạn. Ok, thì bây giờ mình sẽ mở cái mút xốp này ra nhé. Các bạn thấy không? Bạn thấy nó đẹp chưa? Màu trắng. Thì bản của mình mua là bản màu trắng nha các bạn. Còn bản màu đen thì nó hết hàng rồi, nên là mình mua bản màu trắng cho nó đẹp nhé. Bạn nghe tiếng nào. Thấy nghe đã không? Thì hai cái này là mình thấy là nghe tiếng khác nhau vậy các bạn. Đây, cái này khác nè, cái này khác nè, cái này cũng vậy khác luôn. Đấy, nó khác. Tuy là giá rẻ nhưng mà nó khá là ok nha các bạn. Với lại cái phông chữ này á, mình cực kỳ thích luôn nha các bạn. Mình cực kỳ thích cái phông chữ này. Còn mấy cái phông chữ bình thường thì mình không thích lắm, thích mấy cái kiểu vậy hơn. Ok, thì mình sẽ cắm dây vào nhé. Đây, thì dây của nó là cũng giống như dây bình thường thôi, nhưng mà nó sẽ có cái đầu khử nhiễu này ngay nha các bạn. Cái đầu khử nhiễu này thì nó sẽ làm cho bàn phím kết nối một cách an toàn và nhanh hơn. Ok, mình sẽ cắm dây vào nhé. Ok, thì sau khi các bạn cắm dây của bàn phím vô xong rồi á, thì nó sẽ hiện lên led sẵn luôn nha các bạn, và nó sẽ chớp tắt như thế này.
Nếu như mà chúng ta muốn đổi led á, thì chúng ta chỉ cần nhấn phím Fn và nút in này thôi nha các bạn. Ok, mình sẽ đổi. Đấy, nó khá là nhiều chức năng led nha các bạn. Đấy, có led tỏa ra nè, led tỏa vào nè. Đấy, khá là đẹp nha các bạn, hiệu ứng khá là ok đấy. Khoản này là tắt, cái này là chớp tắt như bình thường nha các bạn. Đấy, thì mình thích cái kiểu kia hơn. Còn này là đứng yên, còn này là chớp tắt. Thì mình thích cái tỏa ra kia hơn nha các bạn. Đây, cái này mình thích nhất nha các bạn. Ok, thì mình sẽ test âm thanh cho các bạn xem nhé. Ok, thì bây giờ mình sẽ tháo ra cho các bạn xem là nó là switch gì nhé, có phải là blue switch không nha các bạn. Ok, mình sẽ tháo ra cho các bạn xem. Ok, thì đây chính là blue switch nha các bạn. Các bạn nghe nè, đúng chuẩn blue switch luôn rồi nha các bạn, đúng chuẩn blue switch, khá là tốt. Này cũng vậy nè các bạn. Ok, mình sẽ gắn nó lại nha. Thì con này là giá rẻ nhưng mà blue squid nó khá là ok nhé, chuẩn blue squid luôn á, kêu khá là sướng tai. Ok, thì bây giờ mình sẽ vào cái GTA 5 để test cho các bạn xem là các bạn phím này khi mà chơi game nó sẽ ứng sướng như thế nào nhé các bạn. Thì hiện tại bây giờ mình đã vào game rồi nha các bạn, mà mình phải dặn tiếng nhỏ nhỏ xuống một tí nha các bạn, để các bạn nghe. Ok, tiếng nhỏ xuống một tí. Test thôi. Thì mình sẽ lấy xe mắt nó gần nha các bạn. Ok, mình sẽ sẵn tiện mình show setting cho các bạn xem luôn nhé. Đây, show setting cho các bạn xem luôn. Ok hết nha các bạn, 2 setting hết. Ok,
xe nát như thế này thì chút nữa mình sẽ vào sửa nha các bạn. Oh shit, hồi nãy nhấn hơi bị lố nha các bạn, hơi khó chơi. Ồ, mắt ra gần đâu? Đồ vip luôn, cả mắt là gần. Thì kìa thấy rồi, mắt là gần. Thì chiếc này là mình mua với giá rất là rẻ luôn nha các bạn. Giờ nó rẻ đến nỗi mình phải bán thận đấy. Biết nhiêu không các bạn? 2,2 triệu đô. Trời ơi. Thì trong đây là mình là tỷ phú nha các bạn, nên là mua tự do. Ok, dành cho bạn nào không biết luôn là cái game này là thì mình đã mod tiền vào rồi nha các bạn. Mình mod tiền là từ 1 triệu đô tới 500 tỷ đô đấy, mình mod vậy đấy. Thì mình chỉ dám chơi là 5 triệu đô thôi, còn bao nhiêu còn lại mình để chân. Các bạn nghe tiếng sướng không? Ok, thì bây giờ mình sẽ nói cái cấu hình của máy mình ra nhé. Cái cấu hình của máy mình là RAM 8GB, Core 5 8250 U và chạy chip chạy GPU là Nvidia GeForce RTX 150 nhé các bạn. Nvidia GeForce RTX 150 thì dư sức chơi game này với 2 setting và khử hang cương 16x nha các bạn. Khá là mượt luôn nha các bạn, không hề có hiện tượng bị drop luôn. Đấy, khá là sướng. Ok, thì bây giờ mình sẽ vào sửa xe và kết thúc clip nha các bạn. Ok, thì bây giờ mình sẽ lật cái mặt dưới cho các bạn xem nha các bạn. Ok, thì đây chính là mặt dưới của con bàn phím K550 nha các bạn. Cái này thì nó khá là chắc luôn nha các bạn, và có hai cái bút xốp to đùng ở dưới đây, 4 cái luôn đấy, nó khá là chắc chắn luôn nha các bạn. Ok, thì giờ trước khi mình lật xuống là mình đã tắt mình đã rút dây bàn phím ra rồi, cho nên là nó sẽ không bị chạm nha các bạn. Mình rút ra để cho nó an toàn, sợ nó bị chạm. Quá ngon luôn. Ok, nếu như các bạn thấy hay, bạn nhớ like, share, subscribe và nhớ để lại comment bên dưới cho mình nhé. Ok, bye bye các bạn.